Ma gai được phát nào anh em ạ? Đấy cờ anh, lại CM cho coi. À không phải, Gallagher à? Hello xin anh em, chào mừng anh em đến với Gà FC Mobile. Và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm qua trên trang chủ của EA Sports FC cũng đã ra mắt cái phiên bản là FC Mobile Beta, một cái phiên bản trải nghiệm sớm bao gồm tất cả những cái tính năng mới sẽ được ra mắt vào tháng 5 sắp tới. Thực ra thì cái phiên bản này nó không khác gì phiên bản hiện tại, mà chỉ là bao gồm những cái tính năng mới để anh em có thể trải nghiệm sớm. Còn nếu không thì anh em cứ chờ đến tháng 5 chúng ta sẽ được cập nhật vào cái phiên bản hiện tại chúng ta đang chơi. Và theo thông tin của EA thì cái phiên bản này chỉ ra mắt ở một vài quốc gia để anh em có thể trải nghiệm, như là ở Singapore, ở Malaysia, ở Canada, ở Ấn Độ, ở Romania, Argentina và ngoài ra là ở cái phần là Colombia. Và phiên bản này thì sẽ được trải nghiệm từ ngày 24 tháng 4 đến ngày 20 tháng 5. Do đó thì có lẽ là tầm khoảng ngày 20 tháng 5 chúng ta cũng sẽ ra mắt cái phiên bản cập nhật ở trên phiên bản hiện tại. Do đó thì anh em đừng nghe tin đồn là cái phiên bản này sẽ reset, chúng ta sẽ còn tiếp tục cập nhật và sẽ còn tiếp tục bổ sung vào cái phiên bản này. Do đó thì thực ra anh em cũng không cần phải trải nghiệm đâu, tại vì là mình thấy là chúng ta cứ chờ đợi thôi, khi mà ra phiên bản mới thì chúng ta chơi. Và nếu như anh em nào mà vẫn thực sự muốn trải nghiệm thì cái Marista này cũng đã có hướng dẫn chi tiết anh em cách tải, tại vì là không có mặt ở Việt Nam. Do đó thì chúng ta sẽ phải chuyển vùng sang một quốc gia khác chúng ta mới có thể là tải được cái phiên bản này. Cụ thể thì có thể chuyển sang Singapore, Malaysia hoặc là Canada. Và cái trên trang của cái Marista này thì cũng đã hướng dẫn chi tiết, bao gồm là anh em sẽ tải một cái tool liên quan đến việc là Super Backup này, và ngoài ra thì tải thêm những cái file ứng dụng, và từ cái file Super Backup này anh em sẽ có thể cài đặt được cái ứng dụng này, và mình cũng sẽ để link cho cái phần comment cũng như phần mô tả để anh em có thể tham khảo cũng như là có thể biết được về cách tải cái phiên bản này. Và mình cũng đã tải xong cái phiên bản này rồi. Do đó thì anh em sẽ cùng mình thử trải nghiệm qua một vài tính năng xem là trong cái phiên bản mới này chúng ta có gì mới hay không. Thực ra thì giao diện nó vẫn y nguyên, tất cả mọi thứ vẫn y nguyên. Tuy nhiên thì mình thấy có một thứ cũng khá là hay, một cái phần thay đổi khá là hay, đấy chính là khi mà chúng ta chơi những cái phần là xếp hạng ấy, chúng ta sẽ có cái phần là VSA hoặc cái phần head to head. Trong đây chúng ta có cái phần giao diện chờ cũng khá là hay, khi mà cái phần này khác hoàn toàn so với cái phần giao diện chờ hiện tại. Và ngoài ra tại đây thì anh em cũng có thể thay đổi được những cái đội hình mà anh em cũng đã xếp sẵn. Tương tự thì tại đây anh em cũng có thể lựa chọn được cái cầu thủ, sắp xếp những cầu thủ tương ứng, khi mà chúng ta không nhất thiết là phải quay ra cái màn hình chính chúng ta mới sắp xếp được, mà từ cái giao diện của cái phần chờ này chúng ta có thể lựa chọn được cầu thủ. Và ngoài ra thì có cái phần liên quan đến lựa chọn áo đấu đi. Ví dụ như là anh em muốn đổi áo đấu ngay trực tiếp khi chúng ta bắt đầu trận đấu, anh em có thể vào phần này. Và cái giao diện ở trong cái phần là locker room này mình thấy là cũng khá là hay, và nhìn nó kiểu như là nó đẹp hơn so với cái giao diện cũ, còn về cơ bản nó cũng không khác quá nhiều. Ok, ví dụ như là mình đổi sang cái áo này trước khi mình muốn bắt đầu một trận đấu, sau đấy quay lại thì mình sẽ vào trong cái giao diện chờ của cái phần liên quan đến chuẩn bị bắt đầu trận đấu, và chúng ta sẽ đổi sang một cái áo mới. Do đó thì cái phần này cũng là một cái phần mà mình thấy khá là hay, thay vì chúng ta sẽ phải vào trong cái phần đội hình như hiện tại để đổi những cái phần đội hình, đổi cầu thủ hoặc là chúng ta đổi áo đấu, thì tại giao diện chờ này anh em có thể đổi được những cái áo đấu và đội hình luôn. Và ok, cái phiên bản này thì anh em đã tải được hay chưa, và anh em đã trải nghiệm cái phiên bản này hay chưa thì cũng chia sẻ tới phần comment nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với một vài thông tin về cái phần sự kiện TOTS Team of the Season, một cái phần sự kiện mà cực kỳ lớn của FC Mobile và sẽ ra mắt vào tuần tới. Và hôm qua trên trang chủ của EA Sports FC cũng đã mở thêm cái cổng vote liên quan đến vote các cầu thủ xuất sắc nhất mùa giải của cái giải là Bundesliga. Trước đây chúng ta cũng đã có cái cổng vote của cái giải là ngoại hạng Anh, và lần này sẽ là giải Bundesliga. Thực ra thì như mình chia sẻ rồi, cái việc vote này thì nó cũng không có lợi ích gì cả, khi mà chúng ta sẽ không nhận được phần thưởng nào. Tuy nhiên thì với việc anh em vote các cầu thủ này sẽ có thể góp phần đưa các cầu thủ này vào trong cái đội hình là xuất sắc nhất mùa giải, và chúng ta sẽ có thể săn đón được các cầu thủ này khi chơi sự kiện. Và thực ra thì trong cái giải Bundesliga này thì mình cũng không biết nhiều, do đó thì mình sẽ lựa chọn những con hàng mà theo cảm tính thôi. Đầu tiên ở vị trí tấn công mình sẽ lựa chọn con hàng Harry Kane ở vị trí là trung phong. Tiếp theo ở hai cánh mình sẽ lựa chọn một vài con hàng như là con hàng Sesko, cũng là một con hàng mà khá là ổn, và một con hàng mà mình thấy là cũng thể hiện khá là tốt trong mùa giải vừa rồi. Tiếp theo thì sẽ là cầu thủ Gudaci, cũng là một con hàng mà tạm ổn. Tiếp theo đến với hàng tiền vệ sẽ là cầu thủ Wiss, một con hàng mà cũng thể hiện khá tốt mùa giải vừa rồi. Tiếp theo sẽ là cầu thủ là con hàng Kimmich đi. Kimmich cũng là một con hàng mà mình khá là thích ở trong cái mùa giải năm nay. Và ngoài ra thì có thể lựa chọn thêm con hàng chính là cầu thủ Musiala hoặc là con hàng Olise cũng khá là ổn, nhưng mà thôi, mình sẽ chọn con hàng là Musiala. Tiếp theo ở hàng phòng ngự thì hàng phòng ngự tất nhiên rồi, ở vị trí là hậu vệ cánh trái mình sẽ lựa chọn con hàng là Alphonso Davies này. Tiếp theo ở cánh đối diện sẽ có thể lựa chọn con hàng chính là cầu thủ con hàng Frimpong thì năm nay mình thấy không thể hiện quá tốt, thì mình sẽ lựa chọn con hàng chính là con hàng Grimaldo này.
Tiếp theo trung tâm phòng ngự sẽ có thể lựa chọn con hàng Upamecano, cũng như là cặp với con hàng Upamecano sẽ là cầu thủ là con hàng Schlotterbeck. Và ở thủ môn thì nói chung là mình cũng không biết nhiều về cái giải của Đức, do đó thì mình sẽ lựa chọn con hàng chính là cầu thủ Gulassi đi, một con hàng mà phải nói là mình biết đến tên thôi chứ còn mình cũng không biết quá nhiều về con hàng này. Ok, và liệu anh em đã vote các cầu thủ trong cái phần giải này hay chưa, và anh em sẽ lựa chọn các cầu thủ nào thì em chia sẻ dưới phần comment nhé. Và ngoài ra thì cũng liên quan đến cái phần sự kiện này thì cái ông Batista này cũng đi ra một vài thẻ cầu thủ của giải Bundesliga, như là con hàng Harry Kane này, chúng ta có Kimmich, có Wish, có thêm con hàng Alphonso Davies, có thêm cầu thủ Schlotterbeck, con hàng Musiala, cầu thủ Olise và một vài thẻ cầu thủ khác. Và liên quan đến các thẻ cầu thủ icon có khả năng xuất hiện trong cái phần sự kiện này sẽ có thẻ cầu thủ của con hàng là Beckenbauer này, chúng ta có Müller, có Ribery, có Xabi Alonso, có thêm một vài thẻ cầu thủ khác. Nói chung là những phần này cũng chỉ là cái phần dự đoán thôi. Và ngoài ra thì ông này cũng đã cung cấp chi tiết về cái lịch ra mắt của livestream liên quan đến các giải sẽ mở trong cái phần sự kiện TOTS này. Cụ thể thì tất cả những thông tin này cũng đã được confirm nhé. Thì vào ngày 28 tháng 4 chúng ta sẽ có một cái buổi livestream giới thiệu về cái phần sự kiện TOTS cũng như là ra mắt cái giải đầu tiên trong cái sự kiện này, chính là cái giải của Ligue 1. Và tiếp theo thì sau khi ra mắt cái buổi livestream này, chúng ta cũng sẽ ra mắt luôn cái phần sự kiện TOTS vào tầm khoảng thứ 3 tuần tới. Tiếp theo thì vào ngày mùng 6 tháng 5 chúng ta sẽ có các cầu thủ của giải là Ngoại hạng Anh. Tiếp theo vào ngày 13 tháng 5 sẽ là các cầu thủ của giải Đức là Bundesliga. Ngoài ra vào ngày 20 tháng 5 sẽ là Serie A này, 27 tháng 5 sẽ là La Liga, và cuối cùng chúng ta sẽ cùng đến với các thẻ cầu thủ mà chờ đợi nhất trong cái phần sự kiện này chính là các cầu thủ U-TOTS và sẽ ra mắt vào tầm khoảng ngày mùng 3 tháng 6. Ok, và anh em sẽ chờ đợi nhất vào cái giải nào trong cái phần này thì hãy cùng chia sẻ tới phần comment nhé. Và ngoài ra thì liên quan đến cái phần sự kiện TOTS, chúng ta còn thêm một vài thông tin nữa về cách chơi, một vài thông tin về việc chúng ta cần làm trước khi chúng ta đến với cái phần sự kiện TOTS. Tuy nhiên thì mình sẽ ra mắt một video sau để có thể là cung cấp chi tiết để cho anh em những cái thông tin này. Do đó thì tại phần cuối của video này anh em sẽ cùng mình đi thử một vài pack nhân phẩm xem là nhân phẩm hôm nay của gà nó sẽ như thế nào. Thực ra thì nhân phẩm của gà thì cả năm, cả tháng, cả tỷ năm nay nó vẫn như vậy thôi, nó không khác gì cả, nhưng mà thôi, đâu có ai đấy thấy giấc mơ đâu. Do đó thì hôm nay chúng ta sẽ cùng vào trong cái phần hiệp phụ đi. Tại phần hiệp phụ này thì chúng ta có một điểm đáng lưu ý, đấy chính là khi mà ra cái phần sự kiện TOTS, những cái điểm hiệp phụ này sẽ bị mất đi. Do đó thì anh em cố gắng đổi thưởng những cái token hiệp phụ trong cái chương này sớm. Và ok, và mình sẽ mở tầm khoảng 5 gói trong cái phần là lựa chọn cuối tuần này với tổng cộng là 10.000 điểm, xem là liệu có mở được con hàng nào chất lượng hay không. Thực ra thì nói chung là số mình thì khá là đen, nhưng mà mình vẫn cứ mong chờ hy vọng rằng sẽ mở được con hàng ngon anh em ạ. Ok, trong những cầu thủ này thì chắc là con hàng Maldini là cầu thủ mà được giá cao nhất rồi anh em ạ. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với gói thứ hai, tại vì là thông thường những gói này nếu như không mở nó cũng sẽ mất đi thôi, nên là anh em cứ mở anh em nhé. Anh em có bao nhiêu điểm thì anh em cứ mở đi, tại vì là khi mà ra cái phần sự kiện TOTS ấy chúng ta sẽ bị mất hết anh em ạ, không dùng được nữa. Ui, toàn cầu thủ gì không anh em ạ. Số mình nói thật là đen thật chứ không phải là khá là đen đâu. Cầu thủ từ 85 đến 107, ra được một con hàng tử tế đi, 100 đi cũng được. Lại là Bobby Charlton, lại là Müller, toàn 92 là con hàng mắc rồi. Những cầu thủ này thì theo mình đoán là cũng được tầm khoảng là 4 triệu coin anh em ạ. Bán được tầm khoảng 4 triệu coin. Và mình cũng đăng là một CD liên quan đến việc là cày trai thành huyền thoại thì sẽ ra mắt vào cuối tuần này. Do đó thì anh em là quan tâm thì cũng có thể đăng ký kênh của gà để có thể là đón xem là trong CD đấy thì mình cũng đã tiến tới những cái mốc cuối cùng như thế nào anh em nhé. Ok, không biết nhận gì thì nhận về 2.000 cái điểm token hiệp phụ nữa để đỡ bị lỗ. Thôi chắc lại nhận về 2.000 điểm thôi, tại vì những con hàng đó thì không quá ngon anh em ạ. Ok, và chưa gì thì mình cũng đã mở hết 5 lần rồi, và 5 lần này đều không có con hàng nào quá ngon. Do đó thì mình sẽ nhảy vào trong cái phần là cửa hàng, xem là hôm nay trong cửa hàng có gói nào ngon hay không, và liệu nhân phẩm mở bằng gem của mình nó có tốt hơn so với việc là mở bằng cái điểm token hiệp phụ hay không. Hôm nay trong phần cửa hàng thì mình thấy có cái gói, thì chính là gói phần hộp D này, khi mà anh em sẽ dùng những 1.000 điểm FC Point để mở lần lượt các gói này, và các phần thưởng trong cái gói này sẽ không lặp lại. Do đó thì nếu như anh em mở đủ 8 lần là tổng là 8.000 cái điểm FC Point, anh em sẽ nhận được con hàng 105 đến 107 hoàn toàn có thể bán được. Và hiện nay thì nói chung là trong tất cả những cái gói của cái phần sự kiện này không quá ngon. Do đó thì mình thấy anh em là ít nạp FC Point. Nhưng mà có một điểm mình lưu ý, đấy chính là khi mà sang tuần tới chúng ta ra mắt cái phần sự kiện là TOTS ấy, thì cái phần đấy thì hiện nay mình đang có một vài gói giá rẻ, và chưa chắc là đến cái thời điểm
cái phần sự kiện tốt đẹp ra mắt thì cái gói đấy có còn hay không. Do đó thì anh em nào theo phong cách nhân phẩm, anh em nào muốn theo phong cách mà nạp thủ và muốn săn các cầu thủ tốt S thì mình nghĩ là anh em có thể chuẩn bị và nạp từ thời điểm hiện tại đến trước khi ra mắt cái phần sự kiện tốt S, tại vì là những cái gói giá rẻ hiện nay làm nó cũng khá là khó. Do đó thì anh nào quan tâm đến những cái điểm này thì có thể inbox ga. Và nhân tiện thì trong cái phần Star Pass này thì mình nghĩ là anh em cũng đã cày cuốc xong hết cái phần pass của con hàng Ginola rồi. Anh em cũng có thể nạp một chút để có thể là nhận thêm những cái điểm mảnh, nhận thêm những gói cầu thủ, cũng như là có thể nhận được thêm những cái điểm FC Point. Và mình trêu vậy thôi chứ mình thì mình cũng chỉ có điểm gen để mở thôi, tại vì hiện nay mình đang còn có 760 điểm FC Point, quá là nghèo không đủ ăn anh em ạ. Nên là mình sẽ dùng 3.000 điểm FC Point đi thử mở xem là hôm nay còn nhận được con hàng Lingard như hôm qua hay không. Hôm qua mở 2 lần ra đúng luôn 2 con hàng Lingard. Thực sự cái số của mình cũng khá là hợp MU, khi mà trước đây thì mở ra con hàng là Ivan, và hôm qua lại mở sang Lingard. Đấy cờ anh, lại CM cho coi. À không phải, Gallagher à. Ui 105 anh em ạ, tuyệt vời luôn. Ui hôm nay nhân phẩm mình hơi bị đẹp anh em ạ. Mở 3.000 mà được 105. 105 thì đi bán, à nhầm, đi đổi mảnh cũng được tầm khoảng 120 cái điểm mảnh anh em ạ. Thực sự luôn, quá ngon luôn. Tiếp theo thì nhân tiện, thôi tiện gì nhỉ, thôi mở nốt đi. Tại vì là mình đang muốn tích lũy những cái điểm gem cho cái sự kiện tốt S, nhưng mà đăng máu thì mở luôn anh em ạ, sợ gì. Tiếp theo nốt gói này đi. Ui cờ này lạ thế, không biết luôn ạ. Ui còn hàng 100, thôi đèn rồi, thôi dừng anh em ơi. Ok, và trên đây thì mình cũng đã thông tin tới anh em về việc là chúng ta có cái bản beta để anh em có thể trải nghiệm sớm. Và liên quan cách tải thì anh em cứ làm theo các bước như ở trong video mình gắn ở trong phần mô tả hoặc comment, cũng như là các bước của cái ông Marista cũng đã hướng dẫn. Và ngoài ra thì chúng ta cũng đã có lịch trình của các phần sự kiện, các giải trong cái phần sự kiện tốt S. Do đó thì anh em nào quan tâm cũng có thể dành thời gian cũng như là để ý những cái mốc trong cái phần sự kiện này. Và tất nhiên là sau video này thì mình cũng sẽ ra thêm các video khác nữa về FC Mobile. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, một cái nhắc cấm nhé. See you soon. Yeah.